Xin chào các bạn, mình là Tình Thơ Ngọc Vinh, mình đến từ thành phố Tuy Hòa. Mình rất là yêu thơ, mình thích làm thơ và thích hát thơ của mình. Nhưng mà mình thấy cái giọng hát của mình không có hay bằng ca sĩ Quang Dũng hay là ca sĩ Tùng Dương. Cho nên mình quyết tâm là mình luyện tập để hát làm sao mà cho bằng những ca sĩ nổi tiếng như là Quang Dũng hay là Tùng Dương hay là Evit Phương cũng được. Thì sau khi mình đã nghiên cứu rất là nhiều cái chương trình dạy hát, thì mình mới phát hiện ra rằng là cái nội lực để tạo ra cái tiếng hát hay á chính là cái hơi thở. Cho nên trước khi tập hát á, mình đã bắt đầu tập thở. Thì mình tập thở bằng một cái phương pháp rất là đơn giản. Đầu tiên mình hít một hơi thiệt sâu, rồi mình trương cái bụng mình lên, mình hít một hơi thật sâu, trương bụng mình lên, rồi mình ém hơi lại trong một cái khoảng thời gian kéo dài ra, càng dài càng tốt. Sau đó bắt đầu mình mới xì hơi ra lại bằng lỗ miệng như thế này. Đó, mình luyện tập như vậy đó. Mỗi buổi sáng á, mình tập từ 5 phút đến 10 phút và mình rất là siêng năng. Chiều mình cũng tập từ 5 phút đến 10 phút. Tức là sáng mình tập thở 5 phút đến 10 phút, chiều mình tập thở 5 phút đến 10 phút. Và mình siêng năng tới mức độ mà khi tối mình ngủ á, mình cũng vẫn thở nha các bạn. Đó, thì sau một thời gian á, mình tập thở xong rồi á, thì mình thấy cái giọng hát mình nó cũng hơi có cải thiện cũng hay, nhưng mà cũng vẫn còn dở hơn những ca sĩ nổi tiếng đó. Đó, thì bây giờ mình xin phép hát tặng cho các bạn nghe cái bài hát Khúc Phiêu Tình Lãng Tử của mình. Đây là bài thơ 8 chữ tự do, mình viết dựa trên cái luồng cảm xúc rất là hay, trong cái thanh điệu của nó cũng như là âm thanh và ý tứ rất là tuyệt vời. Mời các bạn hãy lắng nghe mình hát. Mà giờ mình ngồi mình hát không có được nha các bạn, mình phải đứng dậy. Giờ mình đưa cái camera xe ra, mình đứng dậy mình mới hát được. Rồi các bạn chờ một chút ngang, mình đưa cái micro ra rồi mình hát, đưa cái điện thoại xe ra, mình đứng dậy mình mới hát được. Rồi mình xin phép tắt cái điện thoại tại đây rồi mình hát tiếp nha. Rồi bây giờ mình xin hát nha các bạn. Kéo áo lên lấy tự tin nè. Lấy khớp ra nha. Từ từ ạ. Rồi, các bạn cổ vũ cho mình một tràng pháo tay nha. Rồi, để mình lấy tự tin. Rồi các bạn hãy chuẩn bị lắng nghe ngang bài hát Khúc Phiêu Tình Lãng Tử. Em bên ta là triều dân sóng vô, biển từng xanh và biển sẽ còn xanh. Ta ru em lời sỏi đá rêu xanh, vì tình yêu muôn đời là khát vọng. Ta ru em lời trần tình biến mặn, đến hôm nay cho đến tận mai sau. Em đã đến miền thị dương cát trắng, dịu dàng bay trong màu nắng thị tinh. Đôi chân trần mặc kệ sóng phiêu linh, buông mái tóc mà say tình gió lộng. Ngày em đến hỏi tại sao biến màng, ta bồng bềnh hóa thành áng mây trôi. Biển màng vì biển màng thế thôi, ta chưa hiểu vì đâu em chưa hiểu. Em bên ta là khung trời đẹp nắng, ta nhìn em ta đã ngấm ngầm say. Ta ru em lời dịu vời ngất ngây, vì tình yêu muôn đời là mầu nhiệm. Ta ru em lời trần tình biến mặn, đến hôm nay cho đến tận mai sau. Em bên ta là triều dân sóng vô, biển từng xanh và biển sẽ còn xanh. Ta ru em lời sỏi đá rêu xanh, vì tình yêu muôn đời là khát vọng. Ta ru em
lời trần tình biến mặn. Đến hôm nay cho đến tận mai sau, em đã đến miền thị dương cát trắng, dịu dàng bay trong màu nắng thì tinh. Đôi chân trần mặc kệ sóng phiêu linh, buông mái tóc mà say tình gió lộng. Ngày em đến hỏi tại sao biến màng, ta bồng bềnh hóa thành áng mây trôi. Biển màng vì biển màng thế thôi, ta chưa hiểu vì đâu em chưa hiểu. Em bên ta là khung trời đẹp nắng, ta nhìn em ta đang ngấm ngầm say. Ta ru em lời dịu vời ngất ngây, vì tình yêu muôn đời là màu nhiệm. Ta ru em lời trần tình biến mặn, đến hôm nay cho đến tận mai sau. Ta ru em lời trần tình biến mặn, đến hôm nay cho đến tận mai sau. Rồi xin hết. Xin chúc các bạn nghe thơ vui vẻ. Hãy đăng ký ủng hộ kênh của mình để mình có động lực tạo ra những bài thơ hay gửi tặng cho các bạn thưởng thức. Bởi vì trên đời này cái gì đẹp nhất người ta cũng chỉ nói đẹp như thơ thôi. Có nghĩa là thơ là những gì đẹp nhất. Thân ái chào, tạm biệt.